Xin chào mọi người, mình là Gigi và hiện tại mình đang là một họa sĩ vẽ minh họa sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Và ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ cho mọi người về cái việc mình đã trở thành một họa sĩ vẽ minh họa như thế nào và những cái điều mà mình học được trên cái hành trình đó. Và mình hy vọng qua câu chuyện của mình thì các bạn có thể học được một điều gì đó, hoặc là có thể cảm thấy được truyền cảm hứng hơn, hoặc là cảm thấy vững vàng hơn trên con đường hoặc là cảm thấy vững vàng hơn trên con đường đi của mọi người. Đầu tiên là mình sẽ tóm tắt lại cái hành trình của mình từ lúc mà mình học đại học và những cái công việc mà mình đã trải qua trước khi mình chính thức trở thành một họa sĩ vẽ minh họa full time nha. Thì trước đây mình là sinh viên của trường Đại học Ngoại thương cơ sở 2 thành phố Hồ Chí Minh. Mình tốt nghiệp vào năm 2015, tức là cách đây 5 năm rồi, mình đã đi làm 5 năm rồi các bạn. Và mình bắt đầu trở thành họa sĩ vẽ minh họa chính thức và nghiêm túc là cách đây 2 năm. Thì cũng có nghĩa là sau khi tốt nghiệp khoảng 3 năm, mình đã trải qua rất là nhiều công việc và không có cái nào liên quan đến ngành vẽ hết. Và trong 3 năm đó thì mình đã trải qua rất là nhiều công việc khác nhau. Mình có thể kể như là lúc mới ra trường thì mình đi làm trợ giảng, sau đó thì mình đi làm giáo viên cho những cái trung tâm dạy Anh ngữ. Nhưng mà được một thời gian thì mình cũng cảm thấy là mình còn quá non nớt để trở thành một cái người giáo viên hướng dẫn cho người khác. Bởi vì ngoài kiến thức ra, theo mình, một người giáo viên còn phải có đủ trải nghiệm trong cuộc sống để có thể đưa ra những lời khuyên về định hướng cho những người học sinh của mình nữa, đúng không? Thì lúc đó mình thấy mình còn non nớt quá nên là mình không có theo đuổi cái công việc đó. Sau đó thì mình là một sinh viên kinh tế thì mình bị một cái áp lực, một cái pressure, một cái kỳ vọng từ những người khác là mình sẽ làm những cái ngành như là kinh tế nè, marketing, tài chính, vân vân. Thì lúc đó ở trường đại học của mình thì các bạn rất là hay thi những cuộc thi là management trainee, quản trị viên tập sự, là cuộc thi mà những cái công ty, những cái tập đoàn lớn họ tổ chức để mà những cái sinh viên khối ngành kinh tế họ sẽ thi vào và họ sẽ chọn ra những cái người mà có tiềm năng nhất để trở thành những cái manager trong tương lai cho những cái công ty đó. Thì đó giống như là một cái hot, một cái rất là hot, một cái rất là cam go, và tất cả các bạn mà giỏi mình biết học ngành kinh tế thì đều tham gia những cái cuộc thi đó. Bởi vì sao? Bởi vì vào đó thì bạn được training, bạn được hướng dẫn và bạn cũng sẽ khởi điểm với một mức lương rất là cao. Và mình cũng đua theo cái cuộc thi đó trong khoảng 1-2 năm, là mình cứ thi hết chỗ này, thi hết chỗ kia. Nhưng mà kết quả thì cũng không có như ý, mình chỉ đậu vào một công ty thôi. Nhưng mà mình cũng chỉ làm được khoảng 2-3 tháng, bởi vì cái vấn đề là mình không có hợp. Khi mà mình đi phỏng vấn hoặc là khi mà mình gặp gỡ những cái nhà tuyển dụng thì mình luôn cố biến mình trở thành một con người khác, trong khi cái thế mạnh của mình đó là thiên về vẽ vời, sáng tạo, ý tưởng nhiều hơn. Còn những cái kiến thức về kinh tế tài chính của mình thì coi như là zero, không có nhiều. Thì mình cảm thấy áp lực và mình đã nghỉ việc một thời gian. Mình không đi làm nữa, mình chỉ ở nhà thôi. Thì trong thời gian đó mình đọc sách và đó giống như là một cái break time nho nhỏ. Và sau đó thì mình quyết định là mình sẽ làm những cái công việc mà nó gần với cái việc sáng tạo hơn, và nó sẽ giúp cho mình thỏa mãn được cái khả năng của mình nhiều hơn. Thì sau đó thì mình tiếp tục đi làm cho một công ty về sản xuất truyền hình. Thì mình làm ở vị trí là writer, là người viết. Thì đó cũng là cái khoảng thời gian mà mình bắt đầu mình ấp ủ, mình nuôi dưỡng những cái ước mơ của mình về cái công việc vẽ vời khi mà mình làm ở trong đài truyền hình. Thì sau đó, sau khi mà mình bắt đầu mình tìm hiểu nhiều hơn về vẽ minh họa và mình bắt đầu mình có những cái công việc đầu tiên, thì cuối cùng là mình đưa ra quyết định là mình nghỉ việc và mình theo đuổi cái công việc này cho đến thời điểm hiện tại. Thì mình không có gì để hối hận hết. Vậy thì điều đầu tiên mình muốn chia sẻ cho mọi người đó là về portfolio. Tại sao mình lại nói điều này? Bởi vì đó chính là cái mấu chốt quyết định cho mình xem là mình có đủ can đảm để nghỉ việc hay không. Nếu như các bạn cũng giống như mình là một người học trái ngành, làm trái ngành, mà đang ở trong giai đoạn là biết là mình rất là thích vẽ, tìm hiểu được cái đam mê của mình, tìm hiểu về vẽ minh họa rồi và cảm thấy đây là công việc mà mình muốn theo đuổi, thì các bạn sẽ gặp cái quyết định khó khăn là bây giờ mình có nên nghỉ công việc hiện tại không? Mình có nên bỏ cái sự ổn định hiện tại để mà theo đuổi một cái thứ mà mình chưa chắc chắn hay không?
Thì câu trả lời của các bạn đó chính là portfolio. Tại sao? Bởi vì đó là cái thứ duy nhất để chứng minh với nhà tuyển dụng, để chứng minh với người khác là bạn đang làm công việc này, bạn thực sự nghiêm túc với nó và bạn muốn theo đuổi nó lâu dài. Bởi vì ví dụ như mình đâu có thể cầm một tấm bằng đại học ngoại thương và mình nộp vào một cái vị trí là họa sĩ vẽ minh họa được, đúng không? Mình không có gì để chứng minh hết. Portfolio là cái duy nhất, cái phương tiện duy nhất, cái niềm tin duy nhất của mình để mà mình có thể khẳng định với người khác và cũng khẳng định với bản thân là mình sẽ theo đuổi công việc này. Cho nên là lúc mà mình bắt đầu mình có suy nghĩ là mình muốn nghỉ công việc hiện tại là một writer để chuyển sang làm công việc vẽ minh họa, thì mình đã quyết tâm xây dựng một cái portfolio thật tốt. Và đó là cái mà nằm trong tầm tay, nằm trong khả năng của mình. Bởi vì mình biết là nếu mà mình cố gắng, mình làm hết sức thì chắc chắn thì mình sẽ có được cái portfolio đó. Và chính xác là mình đã làm như vậy. Và trong khoảng từ nửa năm đến 1 năm thì mình bắt đầu là mình đăng những cái hình vẽ, những cái work của mình lên trên social media để mình cho người khác biết là mình đang làm công việc này và mình thích làm nó. Và thế là sẽ có những cái người ta liên hệ đến mình thôi, và người ta nhờ làm công việc này job kia. Ban đầu thì cái rate, cái số tiền mà mình nhận được nó không có bao nhiêu hết, nhưng mà đó không phải là cái mình cần. Cái mình cần là một công việc thực tế, một cái trải nghiệm thực tế và một cơ hội để cho mình làm thật tốt, mình tạo ra một sản phẩm thật tốt, và mình cầm cái sản phẩm đó mình bỏ vào portfolio của mình. Mục đích tối thượng, mục đích cao nhất của mình trong giai đoạn này là phải có một cái portfolio, và mình làm tốt nhất có thể 100%, 200% khi mà cơ hội tới là mình sẽ nắm bắt để mình làm ra được những sản phẩm tốt nhất và mình bỏ vào portfolio của mình. Ngoài cái đó ra thì mình còn làm thêm những cái project cá nhân khi mà mình có thời gian để mà mình hoàn thiện cái portfolio của mình làm sao mà nó tốt nhất. Thì đến khoảng tháng 5 năm 2019 thì mình đã hoàn thành một cái portfolio mà mình rất tự hào, bởi vì từng cái project trong đó, từng cái tranh vẽ trong đó mình đã làm tốt nhất có thể, đầu tư hết khả năng của mình vào đó. Thì đó cũng chính là một cái thành tựu nho nhỏ của mình để đánh dấu là mình chính thức nghiêm túc theo đuổi công việc vẽ minh họa. Một cái nốt nhỏ mà mình muốn nói tới trong cái giai đoạn xây dựng portfolio đó chính là sự chuyên tâm và tập trung. Mình đã có một cái xuất phát điểm rất là chậm, mình không có học từ cái trường về đào tạo về cái chuyên ngành này ra. Mình biết là mình phải cố gắng rất nhiều, rất nhiều để bù đắp lại cái khoảng thời gian đó. Mình không có muốn bỏ lỡ thêm một cơ hội này nữa, bỏ lỡ thêm một cái lần này nữa. Bởi vì các bạn biết không, cái niềm tin mà các bạn xây dựng cho bản thân của mình nó còn quan trọng hơn là việc bạn chứng minh với người khác nữa. Mình phải làm cho bản thân mình tin tưởng mình. Là bạn tưởng tượng giống như là phóng tên lửa, khi mà lúc mà mới ấy, bạn cần rất là nhiều năng lượng, cần rất là nhiều cái nguồn lực, bạn cần phải cố gắng hết sức để mà có thể đẩy được cái tên lửa nó bay ra, nó bay lên, đúng không? Nhưng mà một khi mà nó đã vào quỹ đạo rồi á thì mọi thứ sẽ dần ổn định và bạn sẽ có thể bắt đầu cân bằng cuộc sống của bạn lại, có thể đi gặp gỡ bạn bè, có thể dành thời gian cho những việc khác. Nhưng riêng trong cái giai đoạn đầu tiên, trong cái lúc đầu tiên mà bạn mới bắt đầu thì bạn phải thật sự tập trung, dồn lực, và đừng có những cái gì mà không quan trọng thì mình gạt ra hết đi. Tiếp theo thì mình muốn chia sẻ về self-awareness, về cái hành trình khám phá bản thân. Nếu mà các bạn theo dõi Instagram hoặc là Facebook của mình thì các bạn biết là mình là một đứa rất thích viết, và mình rất là thích ghi chép vào trong quyển sổ của mình. Thì cái việc ghi chép đó nó gắn với cái hành trình khám phá bản thân của mình, và cũng đồng thời nó cũng chính là cái lúc mà mình đã quyết định nghỉ việc để chuyển sang làm họa sĩ vẽ minh họa. Thì mình bắt đầu viết là khi mà mình theo dõi cái blog của chị Chi Nguyễn, The Present Writer, và mình học theo cái cách của chị. Đó là khi mà bạn có quá nhiều thứ chất chứa trong lòng, hoặc là khi mà bạn cảm thấy lost, thì bạn có thể thực hành cái cách morning pages, là mỗi sáng dành ra 5 đến 10 phút viết vào trong sổ, và không có cần phải suy nghĩ câu cú, không có cần phải đặt nặng về câu từ, mà chỉ viết chính xác những gì mà bạn đang nghĩ, đang cảm thấy, cái năng lượng tiêu cực mà mình cần xả ra. Và dần dần cái việc viết, cái việc sketching trong sổ nó thành một cái phần thiết yếu của cuộc sống. Giống như là nếu như mà mình không có cuốn sổ để mà mình express, mình đẩy hết tất cả năng lượng ra thì mình sẽ bị stuck, mình bị bế tắc. Cái việc ghi chép nó đã gắn bó với mình từ đó, và cũng đồng thời là lúc mà mình vẽ, mình sketch những cái hình ảnh đó ra, mình cảm thấy rất là dễ chịu, và mình cảm thấy việc vẽ nó đối với mình
chịu rất là quan trọng, rất là thích thú, rất là một cái gì đó mà nó cho mình một cái không gian riêng. Mình có thể sống trong đó và mình có thể xây dựng những cái suy nghĩ, mình có thể truyền tải năng lượng của mình vào trong những cái tranh vẽ, và dần dần mình nhận ra được đó là cái công việc mà mình thích làm. Dần dần sau một thời gian như vậy, mình bắt đầu mình hiểu bản thân mình hơn, biết được mình có suy nghĩ gì, có sở thích gì, mình biết những điểm mạnh, điểm yếu của mình như thế nào, và mình học cách chấp nhận nó. Cái điều mình muốn nói đó là cái hành trình khám phá bản thân là một cái hành trình cả đời, và nếu mà chúng ta bắt đầu sớm thì chúng ta có thể may mắn hiểu được bản thân của mình vào cái thời điểm sớm hơn, và có thể đưa ra những quyết định đúng đắn hơn để mà mình có thể vui vẻ, hạnh phúc hơn trong cuộc sống của mình. Và đặc biệt là trong những cái giai đoạn mà cần phải đưa ra quyết định là có nên chuyển ngành hay không, có nên theo đuổi công việc này hay không, mình đã lớn tuổi rồi, mình có nên từ bỏ hết mọi thứ để theo đuổi một cái mà mình mới bắt đầu hay không. Thì cái việc self-awareness, cái việc hiểu rõ bản thân bạn chính là một cái nền tảng để giúp bạn có thể đưa ra câu trả lời đúng đắn. Mình nghĩ cái việc các bạn cần làm là dành cho bản thân mỗi ngày một chút thời gian. Đây là cái khoảng thời gian của riêng bạn và không bị sao nhãng, không bị phân tâm bởi bất kỳ một việc gì khác. Và bạn sẽ dùng cái thời gian này để kết nối với bản thân, để reflect lại những cái trải nghiệm của bạn và để nhìn nhận lại những cái chuyện đã xảy ra, đồng thời là hút cái năng lượng vào bên trong. Thì như vậy dần dần sau một thời gian thì bạn sẽ hiểu rõ hơn về bản thân của mình. Và nếu mà hiểu rõ bản thân mình thì đó là một cái điều rất là may mắn, cái điều rất là tốt. Và hãy dành thời gian để khám phá bản thân ngay từ bây giờ. Tiếp theo thì mình sẽ nói về cái vấn đề là học như thế nào. Đối với những cái trường hợp mà làm trái ngành giống như mình thì mình đã học vẽ như thế nào. Mình sẽ chia sẻ những cái bước tự học của mình cho các bạn để các bạn có thể tham khảo. Bước đầu tiên là mình sẽ xem từ những cái nguồn hình ảnh tốt, ví dụ như là Pinterest hoặc là Behance, hoặc là kể cả những cái chất liệu trong cuộc sống. Ví dụ như là bất kỳ cái gì mà bạn thấy đẹp là nó đều là cái nguồn input, cái nguồn đầu vào để mà bạn có thể tăng cái mắt nhìn của mình lên, tăng cái thẩm mỹ của mình lên. Cái mà mình nhận được trong cái quá trình xem là nó cho mình một cái khao khát, một cái mong muốn là mình muốn vẽ được đẹp như vậy. Mình muốn sản phẩm của mình nó có cái sự thu hút, nó có cái sức sống như vậy. Mình muốn những cái sản phẩm của mình nó có sự tinh tế, nó có những cái chi tiết mà long lanh như vậy. Cái việc xem nó gợi cho mình cái cảm giác mình muốn làm được. Và đó là cái quan trọng mà mình rút ra được trong việc xem, ngoài cái việc là nâng cao về thẩm mỹ. Sau khi xem xong thì mình sẽ chọn ra một số artwork mà mình thích nhất, và mình bắt đầu mình sẽ phân tích nó là cái tranh này thì người ta vẽ là người ta dùng những cái đường line, hoặc là hay là người ta đã dùng những cái mảng màu, rồi cái cách đi nét, cái feel, cái cảm nhận chung của nó như thế nào. Mình nhìn nhận, mình đánh giá nó và bắt đầu mình pick ra những cái mà mình có thể học được. Chẳng hạn như là cái tranh này cái đường line của nó rất là mạnh mẽ, đi rất là mạnh, đi rất là khẳng khái. Mình sẽ học cái cách đi nét này, mình liên tục review, đánh giá coi là cái chỗ nào mình cần sửa, cái chỗ nào mình cần hoàn thiện, rồi mình quay lại mình thực hành cho đến khi mà mình ra được một sản phẩm ưng ý. Sau đó thì mình sẽ quay lại cái quá trình mình xem, mình phân tích, mình thực hành, mình tự đánh giá. Hoặc là đôi khi mình cũng sẽ đưa cho bạn bè làm cùng ngành để họ xem và họ nhìn giúp mình, họ có những cái nhìn khách quan hơn. Thì đa phần từ lúc mà mình bắt đầu tới bây giờ thì đều là mình tự học. Tuy nhiên thì mình có học một số khóa học về graphic design, và đặc biệt là cái khóa học graphic design căn bản ở DAS, Design Anthropology School. Mình cảm thấy đây là một cái khóa học nó đã thay đổi tư duy của mình rất nhiều. Và mình học về graphic design nhưng mà mình cũng có thể áp dụng vào trong cái việc vẽ của mình nữa, bởi vì nó đều là về bố cục, về chính phủ, về tương phản, về cái cách mà mình thu hút mắt người xem vào trong cái sản phẩm của mình, đúng không nào? Mình tin vào cái việc là nếu mà chúng ta muốn trở thành một cái người top, một cái người đỉnh nhất trong bất kỳ một cái ngành nghề nào thì chúng ta cần bỏ ra 10.000 giờ để luyện tập có chủ đích. Và bây giờ thì mình cứ đầu tư để làm sao mình tiến tới cái con số 10.000 giờ đó thôi. Còn về việc học tool thì mình lên Google mình hỏi, mình biết chỗ nào thì mình sẽ tra chỗ đó. Ví dụ như là mình không biết cái cách để tạo texture thì mình sẽ hỏi Google là làm sao để tạo texture ở trong Photoshop. Nếu mà mình không có biết cách để điều chỉnh cái brush của mình cho nó thanh đậm hoặc là nó dày hơn, nó mỏng hơn, thì mình sẽ lên Google mình hỏi là
làm sao để bạn có thể điều chỉnh được cái độ thanh đậm của brush ở trong Photoshop. Đó, mình cứ gặp cái vấn đề thì mình sẽ đặt câu hỏi và mình sẽ lên Google và mình sẽ follow những cái chỉ dẫn ở trên đó. Đối với tool thì mình học khá là nhanh và mình luôn tìm được câu trả lời mà mình cần ở trên Google. Vậy còn về những cái bộ môn cơ bản như là màu sắc, giải phẫu hay là phối cảnh thì sao? Nếu như mà học trái ngành thì chúng ta sẽ không có cơ hội học những cái môn đó, đúng không nào? Thì hiện tại đó cũng là điểm yếu của mình trong cái phần kỹ năng vẽ, và mình cũng chưa sắp xếp thời gian để đi học, cho nên cái cách mà mình đang đối phó hiện tại là mình đụng tới cái vấn đề nào, mình đụng tới cái phần vẽ nào trên cơ thể hoặc là cái kiểu phối cảnh nào thì mình sẽ lên mạng mình tìm hiểu và mình đọc và mình đáp ứng đúng cái nhu cầu ngay cái chỗ mà mình đang cần thôi. Và sắp tới vào giờ cuối năm thì mình cũng có kế hoạch là sẽ tìm những cái khóa học online hoặc là những cái đầu sách để cải thiện thêm về kỹ năng của mình. Và nếu như mà bạn có biết những cái khóa học hoặc là những cái tên quyển sách nào thì bạn có thể recommend bên dưới cho mình cũng như là những bạn khác để tụi mình có thể học theo. Cảm ơn bạn trước nha. Một điều rất là gây dễ mất tinh thần của bạn trong cái giai đoạn mà bạn mới bắt đầu theo đuổi sự nghiệp, mới bắt đầu theo đuổi cái công việc bạn yêu thích, đó chính là sự đánh giá, những cái lời nhận xét của người khác. Thì coi như là mình may mắn đi, bởi vì mình làm trái ngành cho nên bạn bè của mình trước đây thì đều làm ở những cái ngành nghề khác, và bạn bè của mình trong giới vẽ cũng rất là ít. Do đó là mình ít chịu cái áp lực từ bạn bè xung quanh, từ tài năng của họ và từ những nhận xét đánh giá của họ nữa. Nhưng mà thỉnh thoảng thì sẽ có những lúc bạn nghe những cái lời nhận xét của người khác về bạn, về cái tác phẩm của bạn, và bạn cảm thấy rất là xuống tinh thần và bạn không có muốn tiếp tục cố gắng nữa. Thì cái lời khuyên của mình nó đến từ một cái đoạn văn mà mình đọc được random ở trên mạng thôi. Thì khi bạn hiểu rõ được bản thân mình, biết được cái khả năng của bạn và cái giới hạn của bạn đến đâu, thì bạn hãy để ngoài tai những cái lời nhận xét, những cái lời đánh giá của người khác. Bởi vì đây là cái con đường bạn chọn, đây là cái ước mơ mà bạn đang theo đuổi, nó là của bạn và bạn sẽ chịu mọi trách nhiệm cho nó. Nếu mà bạn làm không tốt thì bạn sẽ quay lại, bạn sửa, bạn làm lại. Cho nên là hãy dũng cảm lên, hãy nuôi dưỡng ước mơ của bản thân, lắng nghe bản thân mình muốn gì, mạnh mẽ theo đuổi những cái điều mà bạn tin tưởng và đừng có để tâm quá nhiều đến lời của người khác. Cố lên. Cố lên. Và có lẽ điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong video này đó là keep going. Đó cũng là tên một cái dự án, một cái project cá nhân gần đây của mình. Bởi vì khi mà bắt đầu làm sâu hơn về cái công việc này, mình cảm thấy những cái giới hạn của mình về mặt kỹ thuật, mình cảm thấy những cái điểm yếu của mình nó bắt đầu lộ ra, và mình càng biết thêm những con người tài năng làm trong cái lĩnh vực này thì mình càng bị áp lực lên bản thân và mình không biết mình phải đi tiếp như thế nào. Đồng thời thì mình cũng hay tự vấn là mình thích vẽ đó, mình đang làm cái công việc vẽ đó, nhưng mà vẽ để làm gì? Vẽ để phục vụ cái mục đích, thì cái mục đích cuối cùng của mình muốn trong cuộc sống này là gì? Mình vẫn chưa tìm được, và mình thỉnh thoảng mình vẫn cảm thấy là mất phương hướng và mình không có muốn vẽ nữa, mình cảm thấy cái việc tiếp tục của mình nó rất là vô nghĩa. Thì mình đã đọc được một cái quyển sách có tên là Keep Going của tác giả Austin Kleon, và nghệ thuật là để cho cái cuộc sống của mình tốt hơn. Và nếu như mà mình vẽ một cái tranh, mình tạo ra một artwork, và cái artwork đó giúp cho người khác, những cái người xem đó có một cái góc nhìn khác về cuộc sống, họ yêu đời hơn, họ tích cực hơn và họ làm được những cái điều tốt đẹp hơn, thì là coi như mình thành công rồi. Và cũng đừng có so sánh bản thân mình với người khác nhiều quá, bởi vì mỗi người sẽ có những cái mùa khác nhau. Sẽ có những cái lúc mà mình nở rộ, mình thăng hoa, nhưng mà cũng có những cái lúc mà mình cần tĩnh lặng lại để mình xây dựng cái rễ của mình. Mình đang tưởng tượng là mình như một cái cây nha. Cho nên là mình cứ lắng nghe bản thân mình, biết mình đang ở mùa nào và mình cần làm gì trong cái mùa đó là được. Vẽ đó là một cái hành trình, vẽ ngay từ lúc bắt đầu đối với mình đó là một cái hành trình khám phá bản thân, và đó là một hành trình cả đời mà nó sẽ xảy ra thôi, nó sẽ như vậy thôi. Mình mong là những bạn đang muốn theo đuổi con đường vẽ minh họa, hoặc là các bạn đã trên con đường đó rồi nhưng mà vẫn còn nhiều lo lắng, vẫn còn nhiều bất an và những cái sự so sánh với người khác, người này người kia làm cho bạn cảm thấy chùn bước, thì keep going. Dành thời gian lắng nghe bản thân bạn, xây dựng portfolio
và cứ làm tốt nhất cái khả năng của bạn trong thời điểm hiện tại. Mình là Chi Chi và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.